Không ạ. Và bây giờ thì Trung sẽ gửi tới quý vị khán giả cũng như là đoàn Indo đây một bài hát của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, một bài hát được rất nhiều thế hệ trẻ em Việt Nam yêu thích, ca khúc Em Là Hoa Hồng Nhỏ. Vâng ạ, và bài hát này thì chúng tôi muốn mời ra đây những bạn nhỏ cũng rất là đáng yêu đến từ Việt Nam, các bạn đến từ trường Vinschool. Xin mời các bạn vào đây cùng chúng tôi nào. Minh Trang sẽ giới thiệu lại cho các bạn khán giả, các bạn nhỏ đến từ Indonesia để các bạn hiểu hơn về tiết mục này. Right now is the performance from our guest and the Vietnamese kids. It's a very famous song in Vietnam for children and let's enjoy it, okay? Mùa xuân của mẹ, em sẽ là máu nắng của cha, em đến trường học bao điều lạ, môi mỉm cười là những nụ hoa, trán xanh hồng nằm mơ màng ngủ, em gối đầu lên những vân tha, em thấy mình là hoa hồng nhỏ bay giữa trời làm mất ngày qua. Trời mênh mông đất hiền hòa, bàn chân em đi nhẹ nhẹ, đưa em vào tình người bao la. Cây có rừng bầy chim làm tổ, sông có nguồn từ suối chảy ra, quê nhà nhỏ tình nồng thắm như mặt trời xa. Được, cảm ơn anh Trịnh Tú Trung với bài hát vừa rồi. Anh ơi, anh khi mà là người lớn mà hát nhạc của thiếu nhi thì anh cảm thấy như thế nào? Khi mà là một người lớn hát nhạc thiếu nhi thì chắc chắn chúng ta thấy tâm hồn mình trẻ lại rất nhiều. Như là em thấy khi mình hát á, tự nhiên mình tưởng tượng là mình như các bạn vậy đó. Dạ, vâng. Mình nhìn lại mình của những ngày xưa và cảm thấy rất là hạnh phúc.